cái dòng dưỡng phục hồi dán nhà nano này đến từ thương hiệu Mỹ đấy, ngoài dùng để dưỡng lại cái phần nhựa đen này trong vòng 90 ngày thì nó còn có tác dụng là dưỡng lốp các bác nhé. Các bác khi mà cái lốp các bác bị bạc màu này, các bác hoàn toàn để dưỡng lên, và nó sẽ khác những cái loại dưỡng ở trên thị trường ấy. Những loại dưỡng các bác mỗi lần rửa xe nó sẽ trôi đi đấy, nó không còn đen nữa. Nhưng loại này của em nha, các bác đi trời mưa rửa xe thoải mái luôn, nó vẫn sẽ giữ lại cái phần dưỡng đen này ở trên lốp các bác nhé. Đấy, có thấy không? Sau khi dưỡng lên nó sẽ tái tạo lại cái phần cao su này, giúp cái phần cao su này nó đen hơn, đẹp hơn, bóng hơn và chống bám nước, chống bám bụi. Tí thì em sẽ có một cái test cho các bác để cho các bác xem là nó chống bám nước các bác nhé. Đấy, một cái chai như này thì các bác hoàn toàn có thể dưỡng lại cái phần nhựa đen của các bác. Toàn bộ xe nếu xe là bác nào nhiều ấy, thì nó rơi khoảng tầm 6 đến 7 lần mới hết được, xe nào ít thì phải chục lần mới hết được các bác nhé. Mà giá thì cực kỳ mềm luôn, miễn ship tận nhà các bác luôn. Đang có chương trình ấy thì cái dòng sản phẩm này nhá, em để sẵn dầu hàm góc trái này. Cảm ơn các bạn xem video của em.